Ít nói và lạnh lùng là mẫu người con trai mà các gái rất thích bởi nó sẽ toát lên vẻ lịch lãm của phái mạnh. Ferb là một ví dụ điển hình. Tuy cậu mới chỉ có 10 tuổi, nhưng xét về kiến thức và kỹ năng thì Ferb không kém bất kỳ một nhân tài nào. Trong mỗi tập phim, Ferb luôn luôn rất ít nói. Thậm chí có tập Ferb không hề nói một câu nào. Thế nhưng cứ thở câu nào là chất câu đó. Chính vì thế, nhiều người sẽ rất tò mò và luôn mong muốn được nghe Ferb nói. Vậy trong video này, chúng ta sẽ cùng nhau nghe và tổng hợp lại top 10 những câu nói hay nhất của Ferb trong phim. Trong mỗi câu nói của Ferb, tớ sẽ giải thích ý nghĩa và hoàn cảnh Ferb sử dụng câu nói đó. Let's go! Number 1. They're the only mammals to lay eggs. Những câu nói của Ferb luôn chứa đựng nhiều hàm ý cũng như kiến thức sâu xa, và đây là một ví dụ. Sau khi Phineas nhìn Perry và nói thú mổ vịt thường không làm gì cả, Ferb đã thở ra một câu rằng thú mổ vịt là loại động vật có vú duy nhất đẻ trứng. Điều này rất chính xác, các cậu hãy tra Google để biết thông tin về loài thú này nhé. Number 2. Sharks have to continue to move forward, or they'll drown. Ferb nói câu này khi Phineas và Buford làm hòa với nhau sau xích mích ở khu trung tâm thương mại. Phineas thì luôn muốn làm hòa, luôn muốn phát triển mối quan hệ với mọi người. Còn Buford với tính hiếu thắng của mình luôn muốn đánh nhau, gây sự, không tiến bộ một chút nào cả, thậm chí còn muốn gây sự với Ferb. Ferb. Ý nghĩa của nói của Ferb là nếu như cá mập ngừng bơi thì nó sẽ chết đuối. Nếu như các cậu tìm hiểu qua về cá mập thì có một điều khá hay, đó chính là cá mập luôn phải bơi đi bơi lại để có thể lấy oxy thở dưới nước. Number 3. You know, mummies have their brains pulled out with their nose. Sau một cuộc dạo chơi phiêu lưu cùng Phineas để săn bắt xác ướp và chạy thoát khỏi cạm bẫy, Ferb cùng gia đình trở về nhà và cậu ta có chốt một câu có lẽ hầu hết chúng ta chưa biết. Đó chính là khi người ta ướp xác, não của xác đó thường được hút qua 2 lỗ mũi. Nghe có vẻ creepy, thế nhưng sự thật nó lại như vậy. Number 4. I was weak. Đáng lẽ ra Phineas và Ferb đã chế tạo một cỗ máy làm kem để chữa ho cho Isabella, nhưng Ferb lại lấy nhầm bản thiết kế nên buộc phải mua cốc kem khác để thay thế. Phineas biết rằng Ferb luôn là người rất tập trung, nhưng đến khi cậu ta hỏi tại sao Ferb lại lấy nhầm bản thiết kế, thì hình ảnh của Vanessa được gợi lại trong đầu Ferb. Khi gặp Vanessa, Ferb đã mất tập trung, dẫn đến việc lấy nhầm bản thiết kế cho Phineas. Đó là điều bình thường khi yêu, mọi thứ đều bị đảo lộn. Number 5. Definitely the giant floating baby head. Trong tập 39 phần 1, One Good Scare Ought to Do It, Phineas và Ferb đã xây một nhà ma để chữa nấc cho Isabella. Điều làm tớ cũng như nhiều bạn khó hiểu nhất, đó chính là cái đầu em bé khổng lồ bay lơ lửng. Không phải lần đầu tiên, mà nó đã xuất hiện rất nhiều lần trong những tập trước, đặc biệt là tập 18 phần 1. Đến cuối phim, khi Isabella đã hết nấc, Ferb nói rằng điều bí ẩn và đáng sợ nhất trong ngôi nhà ma này, đó chính là đầu em bé khổng lồ bay lơ lửng. Number 6. Fun never falls too far from the treehouse. Câu này gần giống với câu tục ngữ The apple never falls too far from the tree. Nếu hiểu theo nghĩa bóng thì nó tương tự như like father like son, nghĩa là cha nào con đấy. Nhưng tiêu cực hơn, ám chỉ rằng những tật xấu của con cái đều từ cha mẹ mà ra. Nếu như hiểu câu này theo nghĩa đen thì nó có nghĩa là quả không bao giờ rơi xa khỏi cây. Vậy trong phim, sau trận chiến nhà cây giữa Candace và Stacy, Ferb đã mượn nghĩa đen của câu thành ngữ trên và thay đổi rằng Fun never falls too far from the tree, với mục đích muốn nói rằng những trận chiến nhà cây không bao giờ chán. Number 7. They say the step you're about to take is the beginning of your greatest adventure yet. Câu nói này Ferb dành tặng cho dì Tiana nhân ngày cưới của dì và chú Bob. Ý Ferb muốn nói rằng đây là một bước mở đầu của một câu chuyện tuyệt vời nhất trong cuộc đời. Và sau đó Ferb có nói với Phineas rằng đây cũng là mở đầu cho bài hát mà hai cậu bé muốn dành tặng cho dì Tiana và chú Bob của mình. Number 8. Give up. Give up. The day may come when we'll give up on fruitless searches after... Tạm thời bỏ qua nội dung của đoạn diễn văn này, thực chất là Ferb chỉ đang thuyết phục mọi người không được bỏ cuộc, nhất là khi đã đi một đoạn đường dài với nhau. Điều đặc biệt ở đây, đó chính là trong phim, Ferb chưa bao giờ nói nhiều như thế này, nhất là khi nó là một đoạn diễn văn. Đoạn diễn văn này nằm trong tập 48 phần 2, The Lizard Whisperer. Number 9. Well, sometimes if you love somebody, you have to meet them halfway. Trong tập phim Summer Belongs to You, Ferb và Vanessa đã có cơ hội nói chuyện và tâm sự với nhau. Vanessa nói với Ferb rằng cô rất yêu bố của mình, nhưng lúc nào bố cũng bận bịu và chả có thời gian dành cho cô. Sau đó Ferb đã an ủi Vanessa, nếu bạn yêu một ai đó, bạn phải thông cảm cho những gì họ đang trải qua.
Điều này rất đúng, các cậu có thể hiểu được tình cảm của Duff dành cho cô con gái của mình như thế nào, tuy rằng hơi ngốc nghếch, hơi cũ dích, nhưng đủ để chứng tỏ tình cha con vẫn còn đó. Duff luôn có mong muốn thống trị khu vực Ba Bang. Ông ta không ngừng chế tạo những cỗ máy hủy diệt hàng ngày để có thể đạt được mục tiêu của mình, thế nên thời gian dành cho Vanessa rất ít và Vanessa cần thông cảm cho bố của mình. Number 10. The probability of a humanoid vegetable hybrid is exceedingly remote. Trong tập 22/3, khi Phineas, Ferb và hội bạn của mình đang bị ma bí ngô đuổi, sau đó Phineas có thắc mắc rằng tại sao ma bí ngô lại có thể đi được như vậy. Ferb có trả lời rằng khả năng lai giống giữa người và rau củ quả là rất khó. Điều đó chứng tỏ Ferb đã nghi ngờ từ đầu ma bí ngô này là máy móc hoặc bị ai đó điều khiển. Và sự thật đúng là như vậy khi ngay sau đó bố mẹ của Russell bước ra. Các cậu có thể thấy anh chàng tóc xanh của chúng ta đa tài và nguy hiểm như thế nào đúng không? Có thể chơi nhạc, am hiểu kiến thức xã hội và có khả năng suy luận xuất thần và đặc biệt là khả năng lái máy bay đỉnh cao. Các cậu thích câu nói nào nhất của Ferb? Hãy comment ở phía bên dưới để cùng thảo luận nhé. Hẹn gặp lại các cậu trong những video tiếp theo.